Chào các bạn, hôm nay mình sẽ tiếp tục chơi game tên là Florence. Tiếp tục. Chương 4, cuộc va chạm. Ok. Florence đang làm gì? Em ấy đang đi xe đạp. Đây là xe đạp. Em ấy đang đi xe đạp. Em ấy đi đâu? Không biết, mình không biết em ấy đi đâu. Và em ấy có mũ bảo hiểm. Mũ bảo hiểm, rất tốt, em ấy có mũ bảo hiểm. Em ấy nhìn thấy một ai đó. Em thấy nhìn thấy một ai đó. Đây là cái gì? Mình không biết đây là cái gì. Tại vì bây giờ em ấy nhìn không rõ. Em ấy nhìn không rõ nên em ấy không thấy người đó là ai. Mình cần chỉnh để em ấy nhìn thấy rõ. Bây giờ rõ rồi. Mình có thể nhìn rất rõ. Đó là người đàn ông chơi nhạc ở công viên. Đây là người đàn ông chơi nhạc ở công viên. Đây là cái gì? Mình nhìn không rõ. Mình cần chỉnh cái này để mình có thể nhìn rõ. Ôi không, em ấy bị tai nạn. Không, em ấy bị tai nạn. Ui. Em ấy bị tai nạn. Wow, có sách này. Có 1, 2, 3, 4 quả chanh này. Có 1, 2, 3, 4, 5, rất nhiều cuốn sách ở đây. Em ấy bị tai nạn và em bị ngã. Mình cần chỉnh. Em ấy bị ngã. Em ấy đang nằm ở trên đường. Em ấy bị ngã. Ôi, mình không nhìn rõ. Mình cần chỉnh để mình có thể nhìn rõ hơn. Đây là người đàn ông chơi nhạc ở công viên đang nhìn Florence. Người đàn ông này đang giúp em ấy nhặt đồ. Đây là túi đồ của em ấy. Đây là đồ của em ấy. Đây là 2 quả chanh của em ấy. Người đàn ông này đang giúp em ấy nhặt đồ, bỏ vào túi. Nhặt đồ, bỏ vào túi. Người đàn ông này đang giúp em ấy. Và hai người đang nói chuyện. Đây là tên của người đàn ông. Người đàn ông này tên là Chris hay là Chris, không biết, mình nghĩ là Chris. Ok, người đàn ông này tên là Chris. Đây là số điện thoại của anh ấy.
0491570110. Đây là số điện thoại của anh ấy. Chương 5. Những buổi hẹn đầu tiên. Những buổi hẹn đầu tiên. Hai người đang ở quán cà phê. Em ấy đang xem menu của quán cà phê. Anh ấy đang nhìn em ấy. Bạn nhìn thấy không? Bạn nhìn thấy má của em ấy hơi hồng một chút. Mình nghĩ là em ấy xấu hổ. Họ đang nói chuyện. Họ đang uống cà phê và nói chuyện. Họ vừa uống cà phê vừa nói chuyện. Mình cần làm gì? Xem nào, như thế này. Mình cần xếp hình. Mình cần xếp hình ở đây. Như thế này à? Không biết. Mình cần xếp hình đây. Đã xong. Họ đang nói chuyện. Họ tiếp tục nói chuyện và mình cần xếp hình để họ tiếp tục nói chuyện. Xếp hình. Họ tiếp tục nói chuyện. Queen Victoria Market. Thế là họ đang đi chợ đúng không? Họ đi chợ. Họ đang đi chợ. Bạn có thể nhìn thấy là ở đằng sau hai người, đằng sau Florence và Chris, có rất nhiều rau củ quả, có rất nhiều đồ ăn. Đây là chợ. Họ đang đi chợ với nhau. Họ đang mua đồ ăn với nhau. Mình nghĩ đây là bánh mì. Họ đang ăn bánh mì với nhau. Họ vừa ăn bánh mì vừa nói chuyện. Họ vừa ăn bánh mì vừa nói chuyện. Rất dễ thương. Anh Chris có cái áo rất đẹp. Có cái áo màu xanh da trời rất đẹp. Bánh mì. Không biết bánh mì gì. Mình đói quá. Họ đi đâu đây? Mình nghĩ là họ đi ăn, đúng không? Mình nghĩ là họ đi ăn. Ok, buổi hẹn hò này ở một nhà hàng. Mình nghĩ là thế. Họ đi hẹn hò ở nhà hàng. Hôm nay Florence mặc một cái váy. Đây là váy có màu đen và màu trắng. Cái họa tiết này thì gọi là váy chấm bi. Rất đẹp. Florence mặc váy rất đẹp. Còn Chris thì mặc quần dài, mặc áo sơ mi. Trông cũng rất đẹp. Mình nghĩ là họ đi ăn ở một nhà hàng đắt tiền, thế nên là họ mặc đẹp hơn. Họ uống cocktail, mình nghĩ là thế. Florence trông rất vui. Họ đang nói chuyện và Florence trông rất vui. Họ đang nhìn nhau. Họ tiếp tục nói chuyện. Thế là họ đi hẹn hò 3 lần đúng không? Họ đi hẹn hò ở quán cà phê, ở chợ, ở nhà hàng.
Khi họ càng nói chuyện nhiều thì họ càng gần nhau hơn. Càng nói chuyện nhiều thì họ càng gần nhau hơn. Càng nói chuyện họ càng gần nhau hơn. Rất dễ thương. Đây là lần đầu tiên họ hôn nhau. Đây là họ đang hôn nhau. Họ đang hôn nhau và họ đang nắm tay nhau. Trông rất dễ thương. Ok. Màn số 2 thì mình có cuộc va chạm. Cuộc va chạm thì Florence đang đi xe đạp, có lẽ là đi chợ, đi làm, mình không biết, nhưng mà Florence đang đi xe đạp và Florence nhìn thấy một người và em ấy bị tai nạn vì em ấy vừa đạp xe vừa nhìn người khác, em ấy không nhìn đường, thế nên em ấy bị tai nạn và em ấy bị ngã. Sau đó là người đàn ông đi đến và giúp em ấy nhặt đồ. Và sau đó là người đàn ông và Florence bắt đầu nói chuyện. Và người đàn ông đưa tên của anh ấy và số điện thoại của anh ấy cho Florence. Anh ấy tên là Chris và anh ấy có số điện thoại rất dài, mình không nhớ. Tiếp theo là những buổi hẹn đầu tiên thì họ đi hẹn hò, mình nghĩ là 3 lần. Lần đầu tiên họ đi hẹn hò ở một quán cà phê. Lần đó thì má của Florence có màu hồng. Mình nghĩ là Florence cảm thấy xấu hổ. Lần thứ 2 thì họ đi chợ cùng với nhau và họ cùng đi chợ và họ mua bánh mì. Mình nghĩ là thế, họ vừa ăn bánh mì vừa nói chuyện. Lần thứ 3 thì họ đi hẹn hò ở một nhà hàng và hôm đó thì Florence mặc một cái váy rất đẹp, Chris cũng mặc quần áo rất đẹp. Họ vừa uống cocktail, mình nghĩ là thế, họ vừa uống rượu, vừa uống cocktail, vừa nói chuyện. Và họ càng nói chuyện thì họ càng gần nhau hơn. Và sau đó họ đã hôn nhau lần đầu tiên. Ok, thế là mình đã chơi xong màn số 2. Mình sẽ tiếp tục chơi màn 3 tuần sau. Cảm ơn các bạn đã xem. Chào các bạn.